Giả sử cơ thể bạn là một công ty và các cơ quan nội tạng sẽ là nhân viên làm việc mỗi ngày và calorie bạn ăn vào sẽ được đổi ra tiền để trả lương cho họ. Ngoài ra, trong công ty còn có hết một kho dự trữ tiền và một kế toán lương, đó chính là máu. Ví dụ, mỗi ngày công ty của bạn phải trả mức lương tối thiểu cho các nhân viên như sau: não 300, tim 200, thận 200, phổi 150, dạ dày 150, máu 100, cơ bắp 200, gan 200, tổng cộng 1.800 mỗi ngày. Giả sử hôm nay là ngày nghỉ, bạn chỉ nằm nhà xem phim, các nhân viên vẫn làm việc bình thường. Và hôm nay, bạn ăn vào 1.800 calorie, 1.800 calorie này được đổi sang thành 1.800 tiền. Cuối ngày, sau khi trả lương đầy đủ cho tất cả nhân viên, bạn vẫn còn dư 300 tiền. Lúc này, kế toán lương sẽ đem số tiền dư này cất vào kho dự trữ và số tiền đó sẽ được lưu trữ dưới dạng mỡ. Khi cần, có thể lấy mỡ ra và quy đổi lại thành tiền để sử dụng. Nhưng rồi qua ngày hôm sau, bạn đi chạy bộ, tập gym, vận động rất nhiều. Lúc này, các nhân viên bắt đầu nói: "Hôm nay bọn tôi làm nhiều quá, trả thêm lương đi." Thế là tất cả các nhân viên đồng loạt đòi thêm 100 tiền. Riêng cơ bắp đòi thêm tận 300 vì hôm nay nó phải làm việc quá nhiều. Lúc này, tổng số tiền cần trả đã tăng lên 2.500, nhưng hôm nay bạn chỉ mới nạp vào 2.000. Vậy số còn thiếu lấy ở đâu? Lúc này, kế toán lương sẽ chạy tới kho dự trữ, lấy mỡ ra, quy đổi thành tiền, rồi tiếp tục trả lương cho các nhân viên hoạt động. Và đó chính là cách cơ thể bạn giảm mỡ, hay còn được gọi là thâm hụt calo. Vậy làm sao để biết mỗi ngày cần bao nhiêu calorie? Lúc này chúng ta sẽ cần hiểu về BMR và TD. BMR là lượng calorie tối thiểu cơ thể bạn cần để duy trì sự sống. Nghĩa là dù bạn không làm gì cả, chỉ nằm ngủ cả ngày, thì tim vẫn đập, não vẫn hoạt động, phổi vẫn hô hấp và cơ thể vẫn tiêu hao năng lượng. Ví dụ, BMR của bạn là 1.500 calorie. Điều đó có nghĩa là chỉ cần sống thôi, cơ thể bạn đã tự tiêu hao khoảng 1.500 calorie mỗi ngày rồi. Còn TDE sẽ là tổng lượng calorie cơ thể bạn tiêu hao trong một ngày. Nó bao gồm BMR tất cả hoạt động như đi bộ, cardio, tập gym hay vận động hàng ngày. Ví dụ nếu hôm nay bạn tập luyện nhiều, đi bộ nhiều, vận động nhiều hơn bình thường, thì TDE có thể tăng từ 1.500 lên 2.200 hoặc là 2.500 calorie. Khi lượng calo bạn ăn ít hơn con số này thì cũng chính là lúc thâm hụt calo hoạt động. Bạn có thể tính TD của bạn qua những trang web hoặc nhờ ChatGPT tính dùm. Khi tính bạn cần một số thông tin như chiều cao, cân nặng, giới tính, độ tuổi, tần suất vận động trên mỗi tuần. Ví dụ như anh A cao 1m7 nặng 70 kg, 30 tuổi, làm công việc văn phòng 6 ngày mỗi tuần, tập gym 4 buổi mỗi tuần, chạy bộ 2 buổi mỗi tuần. Lúc này ChatGPT sẽ tự động tính giúp bạn. Lưu ý cuối cùng, con số này chỉ mang tính chất tương đối chứ không chính xác, có thể sai số trong khoảng 100 đến 200.